Tiếp tục diễn biến cuộc xung đột Nga-Ukraine, Viện Nghiên cứu Chiến tranh cảnh báo Nga đang đẩy mạnh hàng loạt các đòn tấn công phủ đầu nhằm kìm hãm Ukraine phản công. Từ Mỹ chỉ ra điều khiến phương Tây sẽ phá hỏng cuộc phản công của Ukraine. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Mỹ cảnh báo Nga-Iran mở rộng hợp tác quân sự chưa từng thấy, trong bối cảnh Moscow tìm cách bổ sung nguồn cung UAV trước thêm Ukraine phản công. Nga phản hồi thông tin bị Wagner bán đứng. Đồng thời triển khai chiến cơ giữa lúc Pháp Đức tiến hành đợt tuần tra của NATO. Các diễn biến chính yếu khác, Mỹ và quốc đảo Micronesia đồng ý gia hạn hiệp ước chiến lược. Theo Liên Hợp Quốc, du lịch toàn cầu trên đà phục hồi hoàn toàn. Bờ Tây nước Mỹ ghi nhận mức nhiệt cao kỷ lục. Đội tuyển Uruguay bổ nhiệm huấn luyện viên Marcelo Bielsa làm huấn luyện viên mới. Hai cầu quý hiếm thu hút đám đông ở bờ biển Rafah của Israel. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, qua báo cáo mới nhất của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, Moscow đã tiến hành hàng loạt đợt không kích quy mô lớn bằng máy bay không người lái và tên lửa vào Ukraine. Mục tiêu của Nga là làm suy giảm khả năng phản công của quân đội Kiev trong thời gian tới. Cuối tuần trước, Ukraine đã chứng kiến nhiều đợt không kích lớn mà Nga dùng UAV và tên lửa để oanh kích. Theo ISW, Nga sử dụng UAV và tên lửa tấn công ngày càng thường xuyên. Chiến dịch không kích mới của Nga có vẻ như chủ yếu tập trung vào khu vực Kiev và các cơ sở hậu cần, công nghiệp quân sự nằm sâu trong lãnh thổ Ukraine. Dựa trên động thái này của Nga, ISW nhận định rằng quân đội nước này đang lo sợ Ukraine tiến hành phản đòn. Tuy nhiên, các đợt tấn công quy mô lớn này cũng không thể làm giảm đi khả năng phản công của Ukraine. Cho đến nay, các lực lượng Kiev vẫn duy trì phản công xung quanh chiến địa Bakhmut. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine, bà Hanna Maliak, báo cáo rằng quân đội Ukraine đã chiếm được 10 vị trí của Nga ở vùng ngoại ô phía Bắc và Nam thành phố. Người phát ngôn của Bộ Chỉ huy Tác chiến Miền Đông, Đại tá Serhiy Cherevati cho biết mục tiêu của Kiev là không để Nga tập hợp lực lượng hay bao vây thành phố Bakhmut. Tuy nhiên, phía Bộ Quốc phòng Nga đã phủ nhận các báo cáo của Ukraine và tuyên bố rằng Kiev đã nỗ lực đột nhập vào phía Bắc và Nam Bakhmut, nhưng tất cả đều bị đẩy lùi. Theo ISW, Bộ Quốc phòng Nga đang cố đánh lạc hướng khỏi những thành công gần đây của Ukraine tại Bakhmut bằng cách ca ngợi sự phòng thủ của Nga trước các cuộc phản công của Ukraine. Vừa qua, một tướng Mỹ về hưu của Mỹ đã lên tiếng cảnh báo nguy cơ phương Tây có thể phá hỏng cuộc phản công của Ukraine nếu gây quá nhiều áp lực lên chính quyền Kiev. Trong một cuộc phỏng vấn với Business Insight gần đây, tướng Ben Hodges, cựu chỉ huy quân đội Mỹ tại châu Âu nhận định, việc đánh giá nỗ lực sắp tới của Ukraine nhằm giành lại các vùng lãnh thổ từ tay Nga là quyết định thành bại của cả cuộc chiến sẽ đặt ra một tỷ lệ nguy hiểm, có thể phá hỏng kế hoạch phản công của Ukraine ngay cả trước khi nó chưa bắt đầu. Tôi nghĩ điều duy nhất có thể khiến cuộc phản công thất bại là do phương Tây liên tục gây áp lực lên Ukraine. Tôi không đồng ý với ý kiến cho rằng Ukraine chỉ có một cuộc phản công lớn duy nhất. Nếu họ thất bại, mọi chuyện sẽ kết thúc và phương Tây sẽ không ủng hộ họ nữa, ông Hodges nói. Theo vị tướng Mỹ, những suy diễn trên đang được thúc đẩy bởi những cá nhân không muốn Ukraine chiến thắng. Ông lưu ý rằng nhiều quan chức hàng đầu của Nhà Trắng đã không cam kết giúp Ukraine giành chiến thắng tuyệt đối khi chỉ trích chính quyền Mỹ Joe Biden vì không xác định rõ từ ban đầu những mục tiêu chiến lược trong việc hỗ trợ Ukraine. Về phía Kiev, gần đây họ đã liên tục hạ thấp tầm quan trọng của cuộc phản công. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba khẳng định cuộc phản công sắp tới của nước này không phải là sự kiện quyết định toàn bộ cuộc xung đột. Mới đây, Mỹ cho biết hiện có nhiều dấu hiệu cho thấy Nga và Iran đang mở rộng mối quan hệ hợp tác quốc phòng chưa từng có, trong bối cảnh Moscow tìm cách tăng cường nguồn cung máy bay không người lái Shark do Iran sản xuất để phục vụ cuộc xung đột ở Ukraine. Tại cuộc họp báo hôm 15 tháng 5, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói Iran đang cung cấp cho Ukraine các máy bay không người lái. Kể từ tháng 8, hơn 400 chiếc UAV, chủ yếu thuộc loại Shahed, đã được chuyển giao. Trong khi đó, Iran đang muốn mua trực thăng tấn công, radar và máy bay huấn luyện Yak-130 của Nga. Vị quan chức tiếp tục, Nga đã sử dụng hầu hết những máy bay không người lái của Iran để tấn công cơ sở hạ tầng quan trọng trên khắp lãnh thổ Ukraine. Bằng việc cung cấp UAV cho Nga, Iran đang trực tiếp tạo điều kiện cho Nga tiếp tục các hoạt động quân sự ở Ukraine. Ông Kirby khẳng định quan hệ hợp tác quốc phòng toàn diện giữa Moscow và Tehran có hại cho Ukraine, khu vực Trung Đông và cả cộng đồng quốc tế. Chúng tôi sẽ tận dụng mọi công cụ có sẵn để thắt chặt các biện pháp trừng phạt đối với Iran và Nga để hạn chế việc chuyển giao máy bay không người lái, người phát ngôn nhấn mạnh. Hiện Nga và Iran chưa bình luận về thông tin trên.
Tehran trước đây từng thừa nhận họ đã cung cấp cho Nga một lô máy bay không người lái, nhưng là trước khi xung đột Ukraine nổ ra. Trong khi đó, Moscow khẳng định các vũ khí mà họ sử dụng ở Ukraine được lấy từ kho dự trữ trong nước. Liên quan đến thông tin được tờ Washington Post trích dẫn từ các tài liệu mật bị rò rỉ gần đây của Mỹ cho rằng lãnh đạo nhóm lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin đã liên lạc với tình báo Ukraine và đề nghị cung cấp vị trí của các đơn vị Nga. Mới đây, cả ông Prigozhin và Điện Kremlin đều bác bỏ thông tin này. Chuyện đó thật là nực cười. Ông Prigozhin bình luận trên Telegram khi nhắc đến bài viết của báo Washington Post. Ông trùm lính đánh thuê phủ nhận việc gặp người đứng đầu cơ quan tình báo Ukraine Kirill Budanov ở châu Phi, bởi ông không đến lục địa này kể từ khi cuộc xung đột Ukraine nổ ra. Ông Prigozhin khẳng định một nhóm tinh hoa chính trị và kinh doanh Nga đứng sau cáo buộc mà ông mô tả là nực cười trên. Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, gọi thông tin lãnh đạo Wagner bán đứng Nga là trò bịp bợm. Trước đó, tờ Washington Post dẫn một tin tình báo bị rò rỉ của Lầu Năm Góc cho biết ông Prigozhin hồi tháng 1 đã đề nghị sẽ tiết lộ vị trí của lực lượng Nga cho phía Ukraine. Đổi lại, Kiev sẽ rút quân khỏi chiến địa miền đông Bakhmut. Tuy nhiên, Ukraine đã từ chối trao đổi bởi không tin tưởng ông trùm lính đánh thuê Nga. Wagner hiện là lực lượng đi đầu trong các cuộc giao chiến giữa Nga và Ukraine ở Bakhmut, kéo dài suốt 8 tháng qua. Kiev và Washington chưa bình luận về thông tin trên. Ngày 15 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga đã điều một tiêm kích chiến đấu sau khi phát hiện máy bay tuần tra của Pháp và Đức bay về phía không phận Liên bang Nga. Pháp và Đức cho biết phi đội gồm máy bay tuần tra Atlantic 2 và một chiếc P-3C Orion đang thực hiện các chuyến bay như một phần trong cuộc tập trận chung của NATO và phi đội vẫn hành xử phù hợp với luật pháp quốc tế. Trong khi đó, phía Bộ Quốc phòng Nga thông báo rằng tiêm kích phản lực Su-27 của họ đã quay trở lại căn cứ sau khi những chiếc máy bay của Pháp và Đức quay lưng lại với Nga. Chiếc Su-27 được điều động là để ngăn chặn việc xâm phạm biên giới nước Nga. Người phát ngôn của Hải quân Đức cho biết, chiếc B-3C Orion của chúng tôi đang thực hiện nhiệm vụ giám sát bên biển Baltic và bay theo đúng luật hướng tới Kaliningrad. Kaliningrad là một vùng lãnh thổ tách biệt của Nga nằm giữa Ba Lan và Litva trên biển Baltic. Đức khẳng định họ chưa bao giờ có ý định xâm nhập không phận Nga và những chiếc máy bay luôn giữ khoảng cách an toàn, cũng như không có hành động khiêu khích. Bộ Lực lượng Vũ trang Pháp cũng xác nhận vụ việc trong một tuyên bố như sau. Nằm trong cuộc tập trận của NATO, một chiếc máy bay Su-27 của Nga đã đối mặt với máy bay tuần tra Atlantic 2 của Pháp ngoài khơi biển Baltic. Việc tiếp cận diễn ra trong không phận quốc tế và được thực hiện một cách chuyên nghiệp. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, vừa qua đặc phái viên của Tổng thống Mỹ, ông Joseph Yun thông báo rằng Mỹ và quốc đảo Micronesia ở Thái Bình Dương đã đồng ý gia hạn hiệp ước chiến lược. Ông Yun cũng bày tỏ hy vọng rằng Washington sẽ đạt được những bước tiến tương tự với Cộng hòa Palau. Hiện Mỹ đang tăng cường hỗ trợ các quốc đảo ở Thái Bình Dương trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng gia tăng sức ảnh hưởng trong khu vực. Hôm 15 tháng 5, ông Yun nói rằng Hiệp ước về Hiệp hội Tự do COFA giữa Mỹ với Micronesia sẽ được ký kết vào ngày 22 tháng 5 tại một buổi lễ tổ chức ở Papua New Guinea với sự tham gia của Tổng thống Joe Biden. Vào những năm 1980, Washington lần đầu tiên đạt được thỏa thuận COFA với các quốc đảo ở khu vực Châu Đại Dương, gồm Micronesia, Palau và quần đảo Marshall. Theo đó, Mỹ có trách nhiệm bảo vệ và hỗ trợ nền kinh tế của các nước này. Đổi lại, Washington được độc quyền tiếp cận những vị trí chiến lược ở Thái Bình Dương. Việc gia hạn được thỏa thuận COFA với các quốc đảo là một phần quan trọng để Mỹ ngăn chặn sức ảnh hưởng ngày càng lớn của Trung Quốc ở Thái Bình Dương. Đặc phái viên Yun cho biết, ông đã ký sơ bộ thỏa thuận với tân Tổng thống Micronesia, ông Wesley Simina. Thỏa thuận sẽ được ký chính thức vào tuần tới tại hội nghị giữa Mỹ và các nhà lãnh đạo đảo Thái Bình Dương. Ông Yun nói, đó hoàn toàn là một thỏa thuận đã được ký. Tôi sẽ đến Palau và hy vọng sẽ đạt được tiến bộ tương tự. Ông Yun sẽ tiếp tục đến quần đảo Marshall trong tuần này và thỏa thuận COFA có thể được ký kết. Các điều khoản COFA cũ sẽ hết hạn vào năm 2023 đối với quần đảo Marshall và Micronesia, cũng như hết hạn với Palau vào năm 2024. Tuần tới, khi Tổng thống Biden đến Papua New Guinea, ông sẽ là Tổng thống đương nhiệm đầu tiên đến thăm quốc đảo Thái Bình Dương ngay sau hội nghị thượng đỉnh G7 diễn ra tại Nhật Bản. Chuyến thăm sẽ làm nổi bật sự quan tâm của Mỹ dành cho khu vực Thái Bình Dương. Washington đã ký các biên bản ghi nhớ sự hỗ trợ trong tương lai với 3 nước trong COFA. Tháng trước, ông Yun cho biết các thỏa thuận sẽ cung cấp cho họ tổng cộng 6,5 tỷ đô la Mỹ trong vòng 20 năm. Một kênh tin tức nhà nước của Belarus hôm 15 tháng 5 đã đăng tải hình ảnh mới của Tổng thống Alexander Lukashenko tại một trung tâm chỉ huy quân sự.
nơi lần đầu tiên mà nhà lãnh đạo xuất hiện công khai sau gần một tuần bị bủa vây bởi những tin đồn đoán về sức khỏe. Hình ảnh mới nhất của Tổng thống Lukashenko được kênh Pun Perovo Telegram đăng tải hôm 15 tháng 5. Theo hãng tin, nhà lãnh đạo Belarus đã làm việc tại một căn cứ chỉ huy lực lượng không quân. Tay trái của vị Tổng thống 68 tuổi vẫn bị băng bó như trong những lần xuất hiện trước công chúng gần đây. Ông Lukashenko được nhìn thấy lần cuối vào ngày 9 tháng 5 tại các sự kiện kỷ niệm ngày chiến thắng Đức Quốc xã ở cả thủ đô Moscow, Nga và thủ đô Minsk, Belarus. Việc nhà lãnh đạo Belarus ít xuất hiện trước công chúng trong thời gian gần đây đã làm dấy lên những tin đồn về tình trạng sức khỏe của ông. Nghị sĩ Quốc hội Nga ông Konstantin Jatulin hôm 14 tháng 5 cho biết ông Lukashenko bị ốm và cần được nghỉ ngơi. Trong khi đó, một số báo cáo khác cho rằng Tổng thống Belarus đã phải nhập viện. Hiện văn phòng Tổng thống Belarus chưa có bình luận chính thức về những thông tin liên quan đến sức khỏe của nhà lãnh đạo. Ở Mỹ, thị trưởng mới của thành phố Chicago thuộc bang Illinois, ông Brandon Johnson đã tuyên thệ nhậm chức vào ngày 15 tháng 5, thông tin được Reuters đăng tải. Hàng nghìn người đã có mặt trong buổi lễ nhậm chức của ông Johnson, trong đó có cựu thị trưởng Chicago Lori Lightfoot. Tân thị trưởng Johnson là cư dân sống ở phía tây thành phố Chicago trong suốt 47 năm kể từ khi sinh ra. Chính quyền của ông sẽ đối mặt với một số vấn đề nan giải như bạo lực tội phạm, tình trạng gia tăng dân di cư và thu hút đầu tư cho thành phố lớn thứ ba này của nước Mỹ. Phát biểu trong lễ nhậm chức, ông Johnson nói, "Tôi không muốn có những câu chuyện ngoài kia nói rằng chúng ta không thể tiếp nhận và cung cấp một bến đỗ an toàn cho những người đang muốn định cư ở thành phố. Tại Chicago, mọi người đều có chỗ, dù là người xin tị nạn hay đang tìm kiếm một nơi mà họ được trợ cấp đầy đủ." Về đời tư, vợ ông Johnson tên Stacy, họ có 3 người con, Owen 15 tuổi, Ethan 11 tuổi và Braden. Chuyển sang các tin tức xã hội du lịch nổi bật trên thế giới. Theo Tổ chức Du lịch Thế giới của Liên Hợp Quốc UNWTO, ngành du lịch thế giới đang trên đà quay trở lại mức trước đại dịch, với số lượng người đi du lịch trong quý đầu tiên của năm 2023 cao gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái. Dữ liệu mới nhất của UNWTO cho biết, ước tính có khoảng 235 triệu du khách quốc tế trong 3 tháng đầu năm, đạt 80% so với mức trước đại dịch. Trung Đông chứng kiến sự phục hồi mạnh mẽ nhất. Đây cũng là khu vực đầu tiên và duy nhất có lượng du khách quốc tế không những phục hồi về mức trước đại dịch năm 2019, mà còn cao hơn 15%. Trong khi đó, châu Âu, châu Phi và châu Mỹ lần lượt đạt mức 90%, 88% và 85% so với mức trước đại dịch. Với châu Á-Thái Bình Dương, lượng khách quốc tế trở lại mức 54% so với trước đại dịch. UNWTO nhận định, đà phục hồi của khu vực này sẽ tăng tốc khi hầu hết các điểm đến, bao gồm Trung Quốc, mở cửa trở lại. Tổng thư ký UNWTO Zurab Kafili nhận định, những con số tích cực trên một lần nữa cho thấy khả năng phục hồi đáng kinh ngạc của ngành du lịch. Tuy nhiên, vị quan chức cũng cảnh báo, chúng ta phải luôn cảnh giác với những thách thức hiện nay như mất an ninh địa chính trị, thiếu nguồn lực lao động và các tác động tiềm ẩn của cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt đối với du lịch. Báo cáo của UNWTO đồng thời cho biết, doanh thu du lịch toàn cầu trong năm 2022 cán mốc 1.000 tỷ đô la Mỹ, tăng 50% so với năm 2021. Chi tiêu của khách du lịch quốc tế đạt 64% so với mức trước đại dịch. Ở Kenya, Tổng thống William Ruto mới đây cho biết các cơ quan chính phủ đáng lẽ ra có thể ngăn chặn cái chết của hơn 200 tín đồ của một giáo phái ở vùng ven biển của đất nước. Ông đồng thời cũng tự nhận trách nhiệm về thảm họa này. Ông Paul Mackenzie, lãnh đạo của giáo phái Good News International Trust, đã bị cáo buộc là đã ra lệnh cho các tín đồ nhịn đói và bỏ đói con cái của họ cho đến chết để họ có thể lên thiên đường trước ngày tận thế. Với số người tử vong tính đến nay là 201 người, vụ việc này đã trở thành một trong những thảm họa liên quan đến giáo phái tồi tệ nhất trong thời gian gần đây. Trong số 201 người thiệt mạng, có 8 người chết sau khi được giải cứu vì đã quá suy kiệt, trong khi những trường hợp tử vong còn lại được phát hiện khi khai quật những ngôi mộ tập thể trong rừng Sakahola ở hạt Kilifi, phía đông nam Kenya. Trong một cuộc phỏng vấn với các hãng tin Kenya, ông Ruto nói, với sự hiện diện của các cơ quan chính phủ trong khu vực, bao gồm cảnh sát, cơ quan tình báo và chính quyền địa phương, các hoạt động của Mackenzie nhẽ ra phải được sớm phát hiện. 10 ngày trước, ông Ruto đã chỉ định một ủy ban điều tra về những án mạng ở Sakahola và một nhóm đặc biệt khác làm nhiệm vụ xem xét lại các quy định quản lý các tổ chức tôn giáo. Tại khu vực châu Mỹ, Thủ tướng Canada Justin Trudeau hôm 15 tháng 5 đã tới thành phố Edmonton, tỉnh Alberta để gặp các binh sĩ lính cứu hỏa đang chiến đấu với các vụ cháy rừng hoành hành khắp khu vực phía Tây của đất nước này. Chỉ tính riêng trong tháng 5, Alberta ghi nhận hơn 100 vụ cháy,
khiến chính quyền địa phương ban bố tình trạng khẩn cấp, buộc hơn 30.000 người phải sơ tán và các nhà sản xuất dầu khí giảm sản lượng ít nhất 319.000 thùng dầu mỗi ngày, tương đương 3,7% tổng sản lượng quốc gia. Các quan chức tỉnh lo ngại, điều kiện thời tiết khô và nóng tiếp diễn sẽ làm phức tạp thêm tình hình hiện nay. Tính đến Chủ nhật ngày 14 tháng 5, khoảng 90 đám cháy vẫn đang hoạt động khắp Alberta, với 25 đám cháy ngoài tầm kiểm soát. Theo các nhà chức trách tỉnh, quân đội Canada đã bắt đầu tham gia các nỗ lực khống chế và dập lửa kể từ tuần trước. Dự kiến thêm nhiều binh sĩ sẽ được điều động đến khu vực trong những ngày tới. Những năm gần đây, miền Tây Canada đã liên tục hứng chịu thời tiết cực đoan với cường độ và tần suất ngày càng gia tăng do sự nóng lên của toàn cầu. Trong khi đó, cư dân Seattle và các thành phố, thị trấn thuộc vùng Tây Bắc Thái Bình Dương của đất nước Mỹ đang trải qua nền nhiệt cao chưa từng có vào thời điểm này trong năm. Ghi nhận vào ngày 14 tháng 5, nhiệt độ tại sân bay quốc tế Seattle-Tacoma đạt 31 độ C, cao hơn mức kỷ lục được ghi nhận trước đó là 30 độ C. Dưới thời tiết nắng nóng gay gắt bất thường, rất nhiều người đã tập trung tại đài phun nước ở trung tâm thành phố để giải nhiệt. Một người dân tên Philip Gilbert chia sẻ, vào thời điểm này năm ngoái, trời mưa và ẩm ướt, trong khi năm nay lại hoàn toàn trái ngược. Một số người lo ngại thời tiết bất thường hiện nay là do biến đổi khí hậu. Ông Nathan Thomas, du khách Canada cho biết, tôi cảm thấy có chút lo lắng về tương lai. Tỉnh Alberta ở đất nước tôi đang trải qua mùa cháy rừng nghiêm trọng, đây chắc chắn là những điểm báo xấu. Theo cơ quan khí tượng quốc gia, nhiệt độ ở Seattle sẽ duy trì ở mức cao hơn so với bình thường cho đến hết tuần này. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, sau hơn một năm thất nghiệp kể từ khi bị câu lạc bộ Leeds tại ngoại hạng Anh sa thải vào tháng 2 năm ngoái, nhà cầm quân Argentina Marcelo Bielsa mới đây đã chính thức được bổ nhiệm làm huấn luyện viên đội tuyển bóng đá Uruguay trong bản hợp đồng kéo dài đến năm 2026. Liên đoàn bóng đá Uruguay đã đăng tải một bài đăng chào đón huấn luyện viên Bielsa trên tài khoản Twitter chính thức hôm 15 tháng 5 với nội dung người hâm mộ đang mong đợi một lối chơi mới mẻ và giàu cảm xúc, đã đến lúc để thấy được điều đó. Đội tuyển Uruguay đã chia tay huấn luyện viên Diego Alonso sau khi không thể lọt vào vòng loại trực tiếp World Cup trên đất Qatar vào năm ngoái. Với bản hợp đồng 3 năm, vị thuyền trưởng mới Bielsa có nhiệm vụ đưa đội bóng Nam Mỹ dự World Cup 2026. Huấn luyện viên Bielsa sẽ chính thức ra mắt với vai trò mới trong cuộc họp báo vào ngày 17 tháng 5. Ông sẽ cùng đội tuyển Uruguay có 2 trận giao hữu gặp Nicaragua và Cuba vào tháng 6 tới, trước khi bắt đầu vòng loại World Cup 2026 khu vực Nam Mỹ vào tháng 9. Nhà cầm quân 67 tuổi có nhiều kinh nghiệm dẫn dắt các đội tuyển quốc gia. Ông từng là huấn luyện viên của đội tuyển Argentina giai đoạn 1998-2004 và Chile 2007-2011. Ở cấp câu lạc bộ, Bielsa đã làm việc với các đội bóng tại giải vô địch Tây Ban Nha, Ý và ngoại hạng Anh. Cũng trong ngày 15 tháng 5, cả thành phố Barcelona chìm trong bầu không khí náo nhiệt khi câu lạc bộ bóng đá mang tên thành phố này tổ chức lễ ăn mừng trước vô địch La Liga và La Liga F sớm cùng với hàng chục nghìn người hâm mộ. Khoác lên mình màu xanh lam và đỏ đặc trưng, các cổ động viên Barcelona đã đổ ra đường để chào đón các tân vương của bóng đá Tây Ban Nha. Chiếc xe buýt màu xanh với dòng chữ bên hông, nhà vô địch La Liga 2022-2023 di chuyển chậm chậm qua biển người hâm mộ. Trên xe, huấn luyện viên Xavi Hernandez và các học trò như Frenkie de Jong, Frank Kessié và Ronald Araujo vẫy tay chào các cổ động viên, cùng nhau tận hưởng không khí ăn mừng trước vô địch sớm dù mùa giải còn 4 vòng đấu. Theo phía sau là một chiếc buýt mui trần khác chở các siêu sao của đội nữ Barca, trong đó có Aitana Bonmati và Alexia Putellas, chủ nhân của 2 quả bóng vàng. Sau một mùa giải 2021-2022 trắng tay, Barca đã có một mùa giải 2022-2023 thành công với 2 danh hiệu vô địch quốc gia và siêu cúp Tây Ban Nha ở cả nam và nữ. Thầy trò huấn luyện viên Xavi sắp tới sẽ còn 4 trận đấu ở La Liga. Trong khi đó, đội nữ Barca đang chuẩn bị cho trận chung kết với Wolfsburg vào ngày 3 tháng 6. Trong lịch sử kéo dài 123 năm, đội bóng xứ Catalan đã sở hữu 27 chức vô địch La Liga và 8 chiếc cúp La Liga F. Tại thành phố Arequipa, miền Nam Peru, một con lười thiếu máu, suy dinh dưỡng và bị hạ thân nhiệt nghiêm trọng đã được các đội cứu hộ động vật hoang dã giải cứu thành công. Hiện con vật đang được các bác sĩ thú y theo dõi sức khỏe và chăm sóc. Chiến dịch giải cứu diễn ra vào ngày 12 tháng 5. Vào thời điểm đó, con lười có thân nhiệt khoảng 21 độ C. Con vật nhanh chóng được đặt trong lồng ấp mô phỏng theo điều kiện sống tự nhiên của cá thể để ổn định sức khỏe. Theo nhóm các bác sĩ thú y của Cơ quan Quản lý rừng và Động vật hoang dã quốc gia Peru, con lười ăn kém và có dấu hiệu bị ngược đãi. Người đứng đầu cơ quan, ông Luis Felipe González cho biết hôm 15 tháng 5, con vật đang hồi phục tốt và ổn định.
Dự kiến con lười sẽ tiếp tục được các bác sĩ chăm sóc trong 15 đến 30 ngày để phục hồi hoàn toàn trước khi trở về môi trường tự nhiên vào tháng tới. Thưa quý vị, rất đông người vừa qua đã đến thăm một bãi biển ở Jaffa, phía nam Tel Aviv, Israel, để tận mắt nhìn thấy một con hải cẩu bạo dạn khác thường. Đây là loài hải cẩu thầy tu Địa Trung Hải, đang có nguy cơ tuyệt chủng. Anh Harelbar là một nhân viên kiểm lâm động vật hoang dã biển thuộc Cơ quan Quản lý các công viên và thiên nhiên của Israel. Anh cho biết đây là con hải cẩu cái được một cậu bé lần đầu tiên phát hiện và đặt tên là Yulia. Con hải cẩu này đã đến bãi biển để trút bỏ bộ lông của mình trong quá trình lột xác. Anh cho biết hải cẩu thầy tu thường thích những hang động tương đối mát mẻ trên bãi biển ở các đảo của Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ và hiếm khi xuất hiện trên những bờ biển ngập nắng ở Israel, Syria hay Liban. Tuy nhiên, anh Bra cho biết Yulia có vẻ thích thú với bãi cát rộng khi nằm phơi mình dưới ánh nóng mặt trời mà không cảm thấy phiền bởi những ánh mắt nhìn chằm chằm của người lớn và bọn trẻ đang vây quanh. Anh cho biết Yulia có thể sẽ ở lại vài ngày cho đến khi hoàn tất quá trình lột xác. Hải cẩu cái thầy tu được phát hiện lần đầu tiên vào năm 2007 ở Thổ Nhĩ Kỳ và được đặt tên là Tugra. Anh Bra cho biết quần thể hải cẩu tu sĩ Địa Trung Hải trên toàn cầu ước tính có khoảng 400 đến 500 con, khiến chúng trở thành một trong những loài thú biển quý hiếm nhất. Và chương trình ngày hôm nay của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.